Chào đón cô bác, anh chị em và các bạn đã đến với kênh HT Life. Cheesecake là một món bánh rất là nhiều bạn trẻ yêu mến với hương vị béo ngậy, ngọt ngào của lớp kem phô mai quyện cùng với bánh quy, giòn và tan ngay trong miệng. Với cách làm bánh cheesecake rất là đơn giản, không cần lò nướng, mình đã có thể làm ngay một chiếc bánh thật thơm ngon và hấp dẫn. Chiếc bánh này hấp dẫn như thế nào thì Huyền Trâm sẽ mời mọi người cùng bắt tay với mình nhé. Nguyên liệu để mình dùng làm món bánh cheesecake này đó là một hộp phô mai tươi 200g, bơ nhạt 65g, một hộp sữa chua không đường, 250ml kem tươi có độ cao là 35% béo, 70g đường, một gói bánh Oreo khoảng 120g, một khuôn nhỏ đế dời 22cm. Bước đầu mình sẽ tách cái phần kem ở giữa hai cái bánh ra. Sau đó mình sẽ bẻ nhỏ cho vào máy xay hoặc mình có thể đập nhỏ giã vụn. Sau khi mình xay nhỏ rồi, bơ mình cho vào lò vi sóng khoảng 20 giây cho nó tan chảy, rồi mình đổ chung trộn vào, hòa thật đều cho nó được quyện bơ với lại bánh với nhau. Sau đó mình lấy khuôn ra, dưới lớp đáy là mình có lót một lớp giấy nến và mình sẽ đổ hỗn hợp vừa với bơ với bánh vào và dàn đều trên mặt khuôn. Mình nên dùng một cái thìa canh để dàn đều trên bề mặt của khuôn và cũng là một cái cách để mình nén cái phần bánh này được chắc hơn. Sau khi mình đã nén dàn trên bề mặt thật đều và nén được chắc thì mình cho phần bánh này vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 20 phút. Sẽ lấy khoảng 30ml nước và mình sẽ cắt 5 lá Valentine này làm đôi và ngâm trong nước để cho nó được mềm khoảng 5 phút. Mình sẽ đánh phô mai. Đầu tiên thì mọi người nên để phô mai ở ngoài với nhiệt độ phòng để cho nó được mềm. Và sau đó mình sẽ đánh phô mai nhẹ nhàng. Mọi người có thể đánh cái này bằng tay cũng được. Ở đây mình dùng máy thì nó thuận tiện hơn. Sau khi đánh phô mai với tốc độ nhỏ nhất, mình sẽ cho đường vào và cũng đánh trộn chung lên. Tiếp theo là mình tiếp tục đổ kem tươi vào và mình lại dùng máy tiếp tục đánh. Lưu ý là mình đánh vừa phải thôi chứ mình không cần phải đánh bông. Tiếp theo là mình sẽ cho sữa chua vào. Tất cả nguyên liệu được hòa trộn và mình đánh ở tốc độ vừa phải. Phần Valentine sau khi mình đã ngâm mềm, mình cũng cho vào lò vi sóng khoảng 20 giây cho nó được hòa tan và mình sẽ ngoáy thật đều tan rồi đổ chung vào chỗ phần kem vừa đánh. Đánh thêm một lần nữa cho các hỗn hợp được hòa đều chung. Sau mình sẽ lấy phần đế bánh trong tủ lạnh ra và nhẹ nhàng đổ hỗn hợp phô mai lên trên phía bề mặt của
Mình sẽ đập nhẹ nhàng để cho cái phần kem nó được dàn đều và bề mặt nó được láng. Đó, mình sẽ lấy màng ni lông thực phẩm bọc lại và mình sẽ để trong tủ lạnh khoảng từ 3 đến 5 tiếng. Và nếu mà mình để qua đêm thì bánh hôm sau sẽ rất là ngon. Và đây là thành quả của mình sau khi mình đã để lạnh khoảng 5 tiếng. Bánh rất là tuyệt vời. Rất là đơn giản để lấy bánh ra. Mình sẽ dùng một cái khăn nhúng nước nóng ấm. Sau đó mình sẽ áp lên trên phía bề mặt ở phía ngoài của khuôn. Đây là cái cách để chúng ta lấy bánh ra rất là dễ dàng. Và bây giờ mình sẽ nhẹ nhàng mở khuôn và lấy bánh ra. Wow, bánh cheesecake của mình thật là ngon, rất là đẹp. Bí quyết để cắt bánh cheesecake ngon là mình sẽ dùng một con dao và sau đó mình sẽ nhúng vào nước nóng thì mình sẽ cắt bánh rất là dễ dàng và bánh nó sẽ được đẹp hơn. Với phần nguyên liệu trên thì chiếc bánh của chúng ta có độ ngọt rất là vừa phải, mát và rất là chắc, không bị lỏng trên phía bề mặt. Để trang trí cho phần bề mặt bánh được sinh động, mình sẽ dùng sô-cô-la và sau đó rắc lên trên bề mặt một chút sô-cô-la để làm chiếc bánh của chúng ta được đẹp mắt hơn. Vậy là Huyền Trâm vừa hoàn thành xong chiếc bánh cheesecake rất là nhanh và đơn giản phải không ạ? Chiếc bánh cheesecake này quả là thật hấp dẫn. Vậy thì các mẹ và các chị em gái hãy cùng nhanh tay vào bếp để cùng trổ tài món bánh này nhé. Nếu thấy hay, mọi người hãy like, đăng ký để ủng hộ giúp cho kênh của mình. Và bây giờ Huyền Trâm xin gửi lời chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nhé.